Chào bạn, có hội viên copy mình nói về sự khác biệt địa phương và phân ngôn của Trung Quốc. Tại vì mình thấy đó không đủ cho mình làm một video có 25 phút. Cho nên sau đó mình đăng post hỏi hội viên. Họ cũng quan tâm vấn đề khác nào về Trung Quốc. Sau đó mình thu thập các câu hỏi. Thế đó có thể phân ra thành 3 chủ đề. Một là tại sao Trung Quốc có thể luôn luôn thống nhất. Hai là trong nội bộ Trung Quốc có gì khác biệt. Ba là cái mà gọi là văn minh Trung Hoa cụ thể là gì. Mình muốn thẳng thắn báo cho các bạn rằng, đối với đại đa số người ấn tượng về Trung Quốc trong đầu óc của họ, thật ra là bị chế tạo bởi bộ máy tuyên truyền của các chính quyền Trung Quốc trong 70 năm đã qua. Nếu bạn thấu hiểu sự đấu tranh của các ý thế hệ và các thế lực của Trung Quốc trong 120 năm đã qua, thì bạn sẽ hiểu rằng, một là trong lịch sử đa số thời gian của Trung Quốc là trong tình trạng phân liệt mà không phải là thống nhất, hay là trong nội bộ Trung Quốc có mức độ khác biệt chiều cách thức hóa của cơ chế hành chính. Ba là văn minh Trung Hoa đã không tồn tại nữa. Tiếp theo, mình sẽ giải thích chi tiết. Có một sử gia Trung Quốc có tên là Các Kiến Hùng. Ông ấy có viết ra một bài văn là phân lâu lại hợp, hợp lâu lại phân, bàn luận về sự thống nhất, sự phân liệt và lịch sử Trung Quốc. Trong đó ông ấy có thống kê rằng từ khi nhà Tần thống nhất thiên hạ vào năm 211 trước công nguyên đến khi nhà Thanh sụp đổ vào năm 1911, thời gian thống nhất có 950 năm, chỉ chiếm 45% thôi. Cụ thể là như sau. Nhà Tần thống nhất thiên hạ vào năm 221 trước công nguyên, nhưng chỉ trải qua 12 năm thì có chiến tranh Sở Hán xảy ra. Nhà Hán được xây dựng vào năm 202 trước công nguyên, nhưng khi đó ở phương Nam có Nam Việt, Mông Việt và Âu Việt. Còn Hung Nô có chiếm lĩnh nhiều khu vực cũ của nhà Tần. Phải đến năm 110 trước công nguyên, Hán Vũ Đế mới thu hồi tất cả lãnh thổ, nhưng đến năm 8 thì có Vương Mãn Soán vị. Sau đó có nhiều ngày khởi nghĩa. Nói chung là thời gian thống nhất chân chính chỉ chiếm 58% của thời gian tồn tại của nhà Tây Hán. Sau đó nhà Đông Hán được xây dựng vào năm 25, nhưng phải đến năm 50 mới thu hồi tất cả lãnh thổ. Nhưng đến năm 184 thì có sự khởi nghĩa quân Khăn Vàng, sau đó quân phía các cỡ. Nói chung là thời gian thống nhất chân chính chỉ chiếm 69% thôi. Sau đó vào năm 2008, nhà Tần thống nhất lại Trung Quốc, nhưng chỉ trải qua 21 năm thì có nội chiến. Sau đó các dân tộc Du Mục đi vào Trung Nguyên, phải trải qua 288 năm nhà Tuổi mới thống nhất lại Trung Quốc, nhưng chỉ trải qua 22 năm lại có nội chiến. Đến năm 624, nhà Tần thống nhất lại Trung Quốc, nhưng đến năm 755 loạn An Sử xảy ra. Sau đó có nhiều quân phiệt các cỡ. Nói chung là thời gian thống nhất chân chính chỉ chiếm 45% của thời gian tồn tại của nhà Tần. Sau khi nhà Tần sụp đổ, phương Nam có nhà Tống, phương Bắc thì có nhà Liêu và nhà Kim, không phải là tình trạng thống nhất. Phải đến năm 1279, nhà Nguyên mới thống nhất Trung Quốc, chỉ trải qua 72 năm thì xảy ra nội chiến. Đến năm 1382, nhà Minh thống nhất lại Trung Quốc. Đến năm 1618, người Mãn thành lập Mãn Châu Quốc ở Đông Bắc, thời gian thống nhất chân chính chiếm 85%. Nhà Thanh đi vào Trung Nguyên vào năm 1644, nhưng phải đến năm 1683 mới thu hồi Đài Loan. Đến năm 1854 thì có sự khởi nghĩa của Thái Bình Thiên Quốc, sau đó cũng là các quân phiệt các cỡ, thời gian thống nhất chân chính chiếm 69%. Năm 1911 nhà Thanh sụp đổ, sau đó là quân phiệt Bắc dân các cỡ. Đến năm 1949, Tân Trung Quốc được xây dựng, nhưng đến bây giờ vẫn không thu hồi Đài Loan, cho nên vẫn là tình trạng phân liệt. Trong suốt 2 năm đã qua, đa phần thời gian là không thống nhất nhiều lắm. Ok, có lẽ nghe đến đây có người sẽ hỏi rằng, chính trị không luôn luôn thống nhất, nhưng văn hóa thì luôn luôn thống nhất. Văn hóa người Hán luôn luôn thống nhất, đúng không? Xin bạn quay bản đồ này. Khu màu cam là khu vực nổi tiếng Quang Thoại, khu màu khác là khu vực nổi tiếng Phân Ngôn. Theo tiêu chuẩn của đại đa số người Trung Quốc, Phân Ngôn là những ngôn ngữ nếu viết bằng chữ biểu âm thì không thể đọc hiểu, nhưng có thể biểu đạt bằng chữ Hán. Cả tiếng Quang Thoại và những Phân Ngôn đều được coi là tiếng Hán, nhưng tiếng Quang Thoại và Phân Ngôn là không thể giao tiếp với nhau. Cũng có nhiều từ ngữ trong Phân Ngôn có bằng chữ Hán biểu âm, nhưng thực ra là chữ vô nghĩa. Và 100 năm trước, 90% người Hán là mù chữ Hán. Thì bạn có thấy có một văn hóa Hán thống nhất không? Dù sao, có nhiều người bảo là tiếng Quang Thoại của bây giờ là hình thành sau nhà Thanh, hay nói là nhà Minh cũng được, là chịu ảnh hưởng của dân tộc Du Mục. Những Phân Ngôn này có gìn giữ nhiều cách phát âm cổ xưa hơn, tại vì nếu đọc thơ của nhà Tần và nhà Tống bằng những Phân Ngôn này thì có thể hợp vận hơn. Nếu đọc bằng tiếng Quang Thoại thì không thể hợp vận nhiều lắm, cho nên những Phân Ngôn
mới là tiến hành chân chính hơn. Nhưng mà chúng ta biết rằng những khu vực phân công này thực ra là sau nhà Tống mới bị Hán hóa nhiều. Thế tại sao khu vực bị Hán hóa muộn có gìn giữ cách phát âm cổ xưa nhiều hơn, còn khu vực bị Hán hóa sớm thì đến mất cách phát âm cổ xưa? Những khu vực phân công đều có một điều giống nhau, tức là có để lại nhiều hội chứng tổ tiên, đó chứng tỏ rằng họ có gìn giữ nhiều tổ chức tôn tộc. Còn những khu vực tiếng Quang Thoại thì không. Tuy những khu vực phân công là sau nhà Tấn, đặc biệt là trong nhà Tống mới bị Hán hóa nhiều, nhưng sau khi họ cải tạo bộ lạc họ thành tôn tộc dự trên giáo lý nho giáo rồi, hấp thu cả chữ Hán và tiếng Hán vào ngôn ngữ cũ rồi, họ thì có cộng đồng nhỏ có thể gìn giữ thành quả bị Hán hóa của họ. Tiếng Quang Thoại có nghĩa là ngôn ngữ mà quan liêu nói, tức là ngôn ngữ của cơ chế hành chính. Mỗi khi có thể là mấy tạo nên cơ chế hành chính mấy và thống nhất là Trung Quốc đều sẽ hình thành tiếng Quang Thoại mấy. Mấy bạn tưởng tượng một chút, nếu có một khu vực mỗi khi có tiếng Quang Thoại mấy xuất hiện thì sẽ bỏ qua ngôn ngữ cũ và chuyển sang nói tiếng Quang Thoại mấy, thì chắc là vì người dân của khu vực này đều phải giao tiếp và tạo quan hệ với quan liêu. Trong một khu vực có cộng đồng nhỏ, không phải mỗi người đều phải tạo quan hệ với quan liêu. Đó chính là tình huống của những khu vực phân công. Họ có nhiều tôn tộc. Người đứng đầu trong tôn tộc sẽ đi làm quan, họ phải học nói tiếng Quang Thoại mới. Còn những người bình thường trong tôn tộc sẽ không cần. Tại vì lãnh tụ tôn tộc sẽ chăm sóc họ. Họ không cần chính phủ chăm sóc, không cần tạo quan hệ với chính phủ. Cho nên không cần họ nói tiếng Quang Thoại mới. Vì vậy, sự khác biệt chân chính của phân công và tiếng Quang Thoại Trung Quốc là những người nói phân công là vì tổ tiên họ bị Hán hóa trước nhà Minh, mặc dù sau nhà Minh có tiếng Quang Thoại mới xuất hiện, nhưng vì họ có cộng đồng nhỏ chăm sóc cho nên không cần chuyển sang họ nói tiếng Quang Thoại mới. Còn những người nói tiếng Quang Thoại, dù tổ tiên họ là bị Hán hóa trong khi nào, vì không có cộng đồng nhỏ, ngoài chính phủ ra sẽ không được ai chăm sóc, cho nên phải biết nói tiếng Quang Thoại. Trong đó cũng có một sự khác biệt là ở Tây Nam Bộ và Tân Cương cũng có nói tiếng Quang Thoại. Thật ra là vì sau nhà Minh và nhà Thanh, thế là chính phủ mấy thâm sâu vào đây, mấy Hán hóa đây. Ở đây cũng có nhiều dân tộc thiểu số tồn tại, đó có nghĩa là họ có bộ lạc tự trị, không chịu chính phủ trực tiếp bổ nhiệm quan liêu thống trị, cho nên cũng không bị Hán hóa nhiều, vẫn nói ngôn ngữ mà không được biểu đạt bằng chữ Hán. Nói đơn giản là Hán hóa sớm thì đến mức cộng đồng nhỏ, Hán hóa muộn thì vẫn có cộng đồng nhỏ, không bị Hán hóa thì sẽ không bị quan liêu trực tiếp thống trị. Hán hóa là bằng với cách thức hóa của cơ chế hành chính, tức là được cải tạo để dễ bị kiểm soát bởi chính phủ. Đạo lý này rất đơn giản, nhưng mà có nhiều người vẫn là tin rằng là có một văn hóa Hán thống nhất tạo nên một văn minh Trung Hoa thống nhất. Trên thực tế là vì có một chính quyền có bạo lực đầy đủ, cho nên chính phủ những người dễ bị thống trị, sau đó gìn giữ văn hóa của người bị thống trị. Nói đơn giản là sự thống nhất của Trung Quốc không phải là vì có văn hóa thống nhất, mà là vì có bạo lực đầy đủ. Mình đã có nhắc đến nhiều lần rồi. Sau nhà Hán, tất cả vương triều thống nhất lâu dài đều là vì dựa vào thế lực ngoại lai mới được xây dựng. Đó đã chứng tỏ rằng vẹn vẹn dựa vào tài nguyên nội bộ, Trung Quốc là không đủ cho thống nhất bản thân mình. Tất nhiên trong đó có một số sự khác biệt là người tiên ti của nhà Tần và người Mãn của nhà Thanh, trước khi họ bị Hán hóa, họ đã tạo nên tập đoàn của chính mình rồi, sau đó tập đoàn của họ chính phủ toàn Trung Quốc. Khi triều đình suy yếu rồi, họ thì cho phép địa phương tự tổ chức quân đội để duy trì trật tự. Kết quả là tạo nên các quân phía các cỡ. Nhà Tần có phiên trấn của Tiết Tổ Sứ, nhà Thanh có quân phía Bắc dân. Còn nhà Minh thì là người Hán nhờ tài nguyên ngoại bộ để tạo nên quân đội, sau đó thống nhất lại Trung Quốc. Lực lượng của Minh Thái Tổ là ba nguồn từ một địa phương, đó là Hoài Tây. Đó là tiền tuyến của người Mông Cổ tấn công nhà Tống. Vì vậy sau đó ở đây sinh ra hai lực lượng. Một là vì sự phá hoại chiến tranh, có nhiều lưu dân lang thang, họ gia nhập tôn giáo bí mật tạo nên cơ sở quân đội của Minh giáo. Hai là những binh sĩ và vũ quan hạ cấp mà quân đội Mông Cổ để lại, họ tham gia lập nghiệp ở đây, sau đó họ cũng có gia nhập quân đội của Minh Thái Tổ. Nói đơn giản là người Hán có nhờ tài nguyên ý thức hệ của Minh giáo và tài nguyên quân sự của vũ quan cũ Mông Cổ, vì vậy thống nhất lại Trung Quốc. Chế độ chính trị của nhà Minh là tập quyền nhất trong lịch sử Trung Quốc, tức là mức độ cách thức hóa của cơ chế hành chính nhà Minh là cao nhất. Khi triều đình suy yếu rồi, họ không có phân quyền như nhà Tần và nhà Thanh, vẫn là kiên trì do triều đình lãnh đạo tất cả mọi thứ. Kết quả là có xuất hiện nhiều lưu dân mà không được chăm sóc trong cộng đồng nhỏ, họ tạo nên nhiều thế lực khởi nghĩa. Trong đó có một hiện tượng là
họ hoàn toàn không có kỷ luật quân đội, cũng thiếu năng lực duy trì an ninh công cộng. Khi họ chiếm được một địa phương, họ sẽ ăn cắp tài sản và sát hại nhiều người. Có một ví dụ điển hình là Trương Hiến Trung, khi ông ấy đi vào Tư Xuyên, từng chuyện có sát hại 50% dân số, từng có để lại một bia thất sát, thiên sinh vạn vật cho người, người không bao tập nào cho thiên, sát. Hình như ông ấy có núi hưởng rất nhiều với nhân loại. Bây giờ trong mạng xã hội tiếng Trung chính là có những người trả thù xã hội là Trương Hiến Trung. Trung Quốc của bây giờ cũng là người Hàn nhờ nhiều tài nguyên của Liên Xô, bao gồm ý thức hệ, kỹ thuật, cách tổ chức và tài chính để tổ chức quân đội và chính phủ, sau đó thống nhất Trung Quốc. Mức độ cách thức hóa của họ tất nhiên là nhiều hơn nhà Minh. Năm 1949, tân Trung Quốc thành lập, nhưng phải đến năm 1953 mới tàn áp hết tất cả thế lực địa phương ở khu vực người Hàn. Phải đến năm 1965 mới thực sự thành lập chính phủ ổn định ở Tây Tạng. Trước khi đó luôn luôn có đánh trận. Nhưng mà vào năm 1965 thì chính thức chia tay với Liên Xô. Vào năm 1966 thì có đại cách mạng văn hóa xảy ra. Đó là một nội chiến mà Mao Zedong cho phép người dân có thể tự tổ chức ủy ban cách mạng và phá hoại cơ quan chính phủ. Đến năm 1976 mới kết thúc, sau đó có cải cách kinh tế. Bây giờ người ta đã quên mất rồi, trước khi Tập Cận Bình lên ngôi, chính phủ địa phương Trung Quốc có hiện tượng Sultan hóa. Sultan là chỉ nhà vua của Hồi giáo. Ngày xưa vì Caliphate của Đế quốc Hồi giáo không đủ thế lực kiểm soát tất cả lãnh thổ, có nhiều quân viện hay là lãnh thổ bỏ lại nổi lên từ kiểm soát địa phương, người ta chấp nhận tính hợp pháp thống trị của họ là Sultan, đó là bằng với nhà vua. Thật ra hồi trước chính là có nhiều cán bộ địa phương Trung Quốc, họ có thể kiểm soát tất cả tài nguyên của địa phương mà không nghe theo mệnh lệnh của chính phủ trung ương. Hình như là một Sultan, là một thổ hoàng đế. Là sau năm 2000 Trung Quốc mới triển khai dự án đánh lên diệt áp Tà Hí Chú Ở, thanh trừng những thế lực địa phương, và sau khi Tập Cận Bình lên ngôi vào năm 2012 mới hiệu quả thanh trừng hết. Thế tại sao sau năm 2000 họ có thể hiệu quả kiểm soát địa phương? Thật ra là vì vào năm 2001 họ có gia nhập WTO, họ được cho phép nhập vào thị trường nước Mỹ, cho nên mới phát tài, chính phủ của họ mới có tiền đi tập quyền hóa. Thế các bạn có thể chưa, nếu không có tài nguyên ngoại bộ, Trung Quốc sẽ không thể thống nhất, cũng rất khó duy trì sự thống nhất. Nếu bạn cứ tin rằng Trung Quốc là một văn minh thống nhất mà tự cung tự túc, đó chỉ là cái mà những người Trung Quốc thao tác ý thức hệ muốn bản tình bảo thôi. Thưa quý vị, bất cứ chính quyền nào đều phải sử dụng ý thức hệ để tranh thủ lòng dân, và bất cứ ý thức hệ nào đều không thể 100% phù hợp với hiện thực. Mỗi người đều có tự do tin vào ý thức hệ mà mình tâm đắc. Mình thấy chúng ta chỉ cần phải hỏi một câu hỏi rằng, nếu tôi tin vào ý thức hệ của bạn rồi, tôi phải trả cái giá gì và tôi có thể lấy được lợi ích gì? Bản thân mình là không tin vào bất cứ ý thức hệ của Trung Quốc, cũng không quan tâm họ có ý thức hệ gì, tại vì mình không muốn trả bất cứ cái giá, cũng không thèm bất cứ lợi ích. Tuy nhiên có nhiều người Hoa không chắc có bao gồm người Việt hay không, họ là tin rằng trên thế giới này có sự đối lập giữa văn minh phương Tây và văn minh phương Đông. Văn minh phương Đông là do văn minh Trung Hoa đại diện, văn minh Trung Hoa sẽ chiến thắng văn minh phương Tây trong tương lai. Người phương Đông phải đoàn kết thực hiện mục tiêu này. Đó là vì sao Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị nhắc nhở Nhật Bản và Hàn Quốc rằng cho dù bạn có tẩy tóc thành màu sáng hay nâng mũi bao nhiêu nữa, bạn cũng không bao giờ có thể trở thành người châu Âu hay người Mỹ, bạn sẽ không bao giờ trở thành người phương Tây. Chúng ta cần biết cội nguồn của mình ở đâu. Đối với cá nhân mình, nếu có một văn minh phương Đông, đó cũng là nên do văn minh Hồi giáo hay văn minh Ấn Độ đại diện. Tại vì người tinh hoa văn hóa truyền thống, nói nôm na là thầy tu của họ vẫn tồn tại, tức là chuyên gia luật pháp Kinh Quran và đẳng cấp Bà La Môn vẫn tồn tại. Còn người tinh hoa văn hóa truyền thống của văn minh Trung Hoa, tức là sĩ phụ, đã không tồn tại nữa. Cho nên mình thấy văn minh Trung Hoa cũng đã không tồn tại nữa. Tuy nhiên bạn có thể nói thầy tu Phật giáo hay đạo sĩ của đạo giáo vẫn tồn tại. Thế nếu bạn nói vậy thì bạn là định nghĩa lại văn minh Trung Hoa thành văn minh Phật giáo hay văn minh đạo giáo, mà không phải là văn minh Nho giáo. Thế bây giờ Trung Quốc nói muốn phù hợp văn minh Trung Hoa thì nên có nghĩa là phù hợp Phật giáo hay đạo giáo. Nhưng mà theo quy định, đảng viên của Đảng Cộng sản Trung Quốc không thể tin vào bất cứ tôn giáo nào. Thế bây giờ Nho giáo đã không tồn tại, Trung Quốc cũng sẽ không phù hợp Phật giáo hay đạo giáo. Thì cái mà văn minh Trung Hoa mà họ nói cụ thể là cái gì? Đối với mình, đó là một chuyện rất rõ ràng đơn giản. Mình thực sự không hiểu tại sao có người vẫn bị tùm lum trong đó. Thực ra là người Trung Quốc từ tiêu diệt người tinh hoa văn hóa truyền thống của bản thân mình rồi. Sau đó ý thức hệ của bản thân mình, tức là tư tưởng Mao Zedong, cũng bị vỡ mộng rồi. Bây giờ lại tái tạo một thế giới quan cho rằng văn minh Trung Hoa vẫn tồn tại, và đó là do Đảng Cộng sản Trung Quốc đại diện.
Nhưng mà thật ra Đảng Cộng sản Trung Quốc không có ý thức hệ cố định, chỉ có một ý tưởng nhất quán là tất cả mọi thứ đều phải do Đảng lãnh đạo. Đối với những người có thể tự đi vào kinh điển của văn minh Trung Hoa thì sẽ biết đó là một ý thức hệ vớ vẩn. Đối với những người thiếu văn hóa thì sẽ tin vào. Còn đối với những người có văn hóa nhưng nhờ Đảng Cộng sản Trung Quốc để làm ăn thì sẽ phối hợp thao tác ý thức hệ và tuyên truyền. Tất nhiên mình biết mình trình bày một cái đơn giản như thế đối với nhiều người vẫn là hiểu lầm. Tiếp theo xin để mình tóm lại toàn quá trình. Ngày xưa thế giới quan của người Trung Quốc hay nói là Nho giáo là tin rằng sở dĩ thế giới không hòa bình là vì người ta thiếu đạo đức, không biết ức chế sự ham muốn của mình cho nên đấu tranh nhau. Còn sở dĩ thế giới hòa bình là vì có xuất hiện một chân miền thiên tử, có cảm hóa đạo đức của người dân, làm người dân thần phục và không làm loạn nữa, giống như phụ huynh làm đứa trẻ thần phục và không dám làm loạn. Vì vậy mỗi người cùng nhau sống hòa bình, giống như một gia đình lớn, không có chiến tranh xảy ra trên thế giới này. Khi đó họ gọi là thiên hạ, tức là ở dưới sự cảm hóa của thiên tử, ức chế sự ham muốn của mình và thần phục với thiên tử. Đó là một chân lý vũ trụ. Khi đó họ gọi là thiên lý. Bây giờ chúng ta biết rằng sở dĩ thiên tử có thể thống nhất thiên hạ chủ yếu là vì có bảo lực đầy đủ mà không phải là có cảm hóa đạo đức người dân. Dù sao họ là tin như vậy. Cho nên họ cũng tin rằng vương triều mà có thể thống nhất thiên hạ là có văn hóa nhất và đạo đức nhất. Đó gọi là Trung Hoa. Trung có nghĩa là trung tâm của thiên hạ. Hoa có nghĩa là có văn hóa cao nhất. Sau khi nhà Thanh tiếp xúc với phương Tây, có bị phương Tây đánh bại nhiều lần trên chiến trận, người Trung Quốc mới biết rằng hóa ra ngoài bên thiên hạ của họ cũng có một thế giới lớn hơn và có một phương Tây là sở hữu bảo lực mạnh hơn thiên tử của họ. Nhưng mà họ vẫn không bỏ qua thiên lý. Họ thấy phương Tây chỉ là vì có kỹ thuật quân sự cao hơn. Người phương Tây không biết tôn trọng thiên tử, không biết thiên lý là thiếu văn hóa, trên mà tinh thần là người giá mắt. Bây giờ chỉ cần học tập kỹ thuật quân sự của phương Tây, cải thiện phương tiện bảo lực của Trung Hoa thì được rồi. Nhưng mà đến năm 1895, nhà Thanh bị Nhật Bản đánh bại. Nhật Bản thì là ở trong thiên hạ của họ. Tại vì Nhật Bản cũng biết luân lý Nho giáo không phải là người giá mắt, và ít hay nhiều đó sẽ làm người ta nghi ngờ rằng liệu rằng trong thiên hạ Nhật Bản là có văn hóa cao hơn nhà Thanh, là Nhật Bản đại diện Trung Hoa của bây giờ. Dù sao đối với những người mở cờ hơn, thiên lý trong đầu óc của họ bị vỡ mộng. Họ tự ra một từ ngữ mới là công lý, có nghĩa là đạo lý công cộng. Họ thấy rằng chính là vì Nhật Bản có học theo phương Tây, có cải cách lập hiến quân chủ, triệu tập quốc hội, quan hệ giữa nhà vua và người dân là bình đẳng hơn, cho nên người dân muốn có phần mình phấn đấu cho nhà nước bình đẳng là một công lý đúng cho cả phương Đông và phương Tây. Nhưng mà đại đa số người thì khó bỏ qua thế giới quan vốn có. Họ thấy nhà Thanh đại diện văn hóa cao nhất, không có gì đáng cải cách. Sau đó ý tưởng như vậy hình thành phong trào nhã hòa toàn. Họ thấy tất cả vấn đề đều là vì người phương Tây đi tới Trung Quốc. Nếu người phương Tây đi ra khỏi Trung Quốc, thì tất cả vấn đề sẽ bị biến mất. Nhà Thanh cũng cho phép người dân tự pháp đi phá hoại nhà thờ Kitô giáo và đại sứ quán phương Tây, thậm chí sát hại người phương Tây và những người Trung Quốc thân mật với người phương Tây. Vì vậy, có liên quân 8 nước đột phá Bắc Kinh, làm thiên tử nhà Thanh vội vã tháo chạy. Sau đó người ta mới chấp nhận rằng nhà Thanh chắc phải cải cách. Đối với cải cách của nhà Thanh có hai phe. Một là phe lập hiến, tức là chỉ muốn quân chủ lập hiến thì được rồi. Người đại diện là Khang Hiếu Vĩ và Lương Khải Siêu, chính là họ phát minh Trung Hoa dân tộc, có bao gồm cả người Mãn và người Hán. Khẩu hiệu của họ là Mãn Hán hợp chỉ, báo chí tuyên truyền của họ là Tân dân tổng báo. Hai là phe cách mạng, tức là muốn lật đổ nhà Thanh, xây dựng quốc gia người Hán. Họ là nói Trung Hoa dân quốc, trong đó người Hán là chủ yếu, không bao gồm người Mãn. Khẩu hiệu của họ là cách mạng bài Mãn, báo chí tuyên truyền của họ là dân báo. Thật ra sự phân biệt của họ không liên quan đến bản sắc dân tộc nhiều lắm. Mình trực tiếp lấy bài văn tranh luận của họ làm ví dụ. Đầu tiên là ý tưởng của phe lập hiến, được thể hiện trong bài văn của Khang Hiếu Vĩ vào năm 1902, trả lời cuộc thảo luận của doanh nhân người Hoa ở châu Mỹ rằng Trung Quốc chỉ nên lập hiến mà không nên cách mạng. Ông ấy nói rằng theo công lý càng bình đẳng càng tốt, nhưng mà dân trí của người Trung Quốc không đủ. Nếu lật đổ chính quyền người Mãn thì Trung Quốc sẽ đánh mất lực hướng tâm, các tỉnh sẽ độc lập, thế lực ngoại bộ sẽ dần cơ đi vào Trung Quốc. Sau đó vì chiến loạn sẽ xuất hiện người cách mạng độc tài, cho nên bây giờ phải thỏa hiệp. Chỉ cần có bình đẳng kiểu quân chủ lập hiến, không nên có bình đẳng kiểu dân chủ cộng hòa. Và hoàng đế người Mãn cũng không hạn chế người Hán làm quan. Người Mãn
cũng đã tiếp nhận nho giáo rồi, đã tự man di biến thành Trung Hoa rồi. Sau đó là về cách mạng của phản Bắc được thể hiện trong Bắc Bộ Kháng Hiếu Vi và bàn luận về cách mạng của Trương Thái Viễn vào năm 1903. Ông ấy nói rằng tuy người Hán có thể tham gia chính trị nhưng người quyết sách chính trị là người Mãn, cho nên người Hán thực ra là nô lệ. Mặc dù dân trí của người dân không cao, nhưng cuộc cách mạng chính có thể khai sáng dân trí. Bây giờ là vì có người Mãn thống trị, cho nên người Hán không đoàn kết. Lật đổ chính quyền người Mãn rồi thì người Hán sẽ đoàn kết, cho nên không cần sợ các tỉnh độc lập. Ok, chúng ta biết rằng sau khi Trung Hoa Dân Quốc được xây dựng, họ là chuyển sang nơi ngũ tổ Cộng hòa, cũng là bao gồm người Mãn. Tại vì từ khi bắt đầu, vấn đề mà họ quan tâm nhất không phải là người Mãn và người Hán có văn hóa giống nhau hay không, mà là lật đổ chính quyền người Mãn rồi, Trung Quốc sẽ phân liệt hay không. Phe lập hiến dự đoán sẽ phân liệt, phe cách mạng thì thấy không, và cuộc cách mạng sẽ khai sáng dân trí và khắc phục nhiều vấn đề, không lật đổ sự thống trị người Mãn, Trung Quốc sẽ không tiến bộ. Hai bên đều có lý, tại vì người Mãn thực sự không muốn triệu tập quốc hội mở cửa chính quyền cho người Hán, và sau khi nhà Thanh sụp đổ, Trung Quốc cũng thực sự phân liệt, cho nên cũng có thể nói ý tưởng của hai bên đều không khả thi lắm. Mình tin rằng nếu khi đó có người ngoài hành tinh đang quan sát họ thì sẽ hỏi phe lập hiến rằng nếu không có người Mãn thống nhất Trung Quốc vào 250 năm trước, Trung Quốc bây giờ đã phân liệt thành nhiều nước rồi. Thế bây giờ các bạn có tư cái gì vừa muốn thống nhất nhưng vừa yêu cầu người Mãn mở cửa chính quyền cho người Hán? Cũng sẽ hỏi phe cách mạng rằng không có người Mãn 250 năm trước, Trung Quốc đã phân liệt rồi. Thế bây giờ tại sao các bạn có tự tin người Hán có thể thống nhất Trung Quốc? Nói đơn giản là phe lập hiến là ý tưởng đòi hỏi. Sau khi đã lấy được lợi ích từ người khác, cũng muốn đòi hỏi nhiều thứ. Còn phe cách mạng là ý tưởng tự tin, có tự tin làm được cái mà không có ai làm được trong quá khứ. Hai ý tưởng này cũng sẽ xuất hiện lại nhiều lần trong tương lai bằng nhiều bộ mặt khác biệt. Sau khi Trung Hoa Dân Quốc được xây dựng vào năm 1911, quân Việt Bắc dân cứ đấu tranh nhau, chính trị rất tối tăm. Đến năm 1915, phong trào tân văn hóa xảy ra. Người ta bảo là sở dĩ sau khi cách mạng Trung Quốc không có tạo nên một cộng hòa dân chủ tốt đẹp là vì tâm trí của người Trung Quốc bị truyền thống độc hại thái quá, không biết công lý bình đẳng, cho nên phải bỏ qua truyền thống và tiếp nhận tân văn hóa. Thật ra đó là một phiên bản khác của ý tưởng tự tin, cũng là một tư duy truyền thống. Ngày xưa, người Trung Quốc tin rằng vì thiên tử có thể cảm hóa đạo đức người dân, cho nên có thể thống nhất thiên hạ. Sau đó, những người cách mạng cũng tin rằng cuộc cách mạng có thể khai sáng dân trí, thực hiện cộng hòa dân chủ. Sau đó lại nói rằng phải xóa bỏ tư tưởng truyền thống của người dân trước mới có thể khai sáng dân trí. Điều là tin rằng trật tự hoàn hảo có được tạo nên thông qua người văn hóa cao hơn, thay đổi tư duy của văn hóa thấp hơn. Chỉ có một điều khác biệt là ngày xưa ở trên những người văn hóa cao hơn, tức là sĩ phụ, có một thiên tử đại diện thiên lý, còn những người cách mạng là mỗi người tự thấy mình đại diện công lý. Dù sao đến năm 1919, công lý của họ cũng bị phá một. Khi đó có nhiều học sinh Trung Quốc lên đường biểu tình rằng Trung Quốc là quốc gia chiến thắng trong chiến tranh thế giới thứ nhất, nhưng phương Tây không cho phép Trung Quốc thu hồi đất thuê nước đất ở Sơn Đông vì giá tâm của cường quốc, công lý sẽ không thực hiện. Sau đó có nhiều người chuyển sang nói một từ ngữ mới, đó là chân lý, có nghĩa là đạo lý chắc chắn sẽ thực hiện vì theo khoa học, và khoa học trong đó chính là chủ nghĩa xã hội. Lần này có một điều khác biệt, không phải một người một kiểu công lý, mà là có một chính đảng đại diện chân lý. Khi bắt đầu, cả Quốc dân Đảng và Đảng Cộng sản đều thấy mình đại diện chân lý, tất nhiên đều tiếp nhận tài trợ của Liên Xô. Chỉ là sau khi Quốc dân Đảng tiêu diệt quân Việt Bắc dân rồi, không có làm theo chân lý, vé trước quyền tài sản tư nhân, mà là chuyển sang những nền văn hóa truyền thống của Trung Hoa dân tộc, cũng có sinh ra ý tưởng đòi hỏi. Trước tiên là đòi hỏi Nhật Bản bỏ qua Đông Bắc, quên mất rằng nếu không có Nhật Bản tài trợ cho Đông Trung Sơn thì Quốc dân Đảng sẽ không bao giờ tồn tại. Sau đó là đòi hỏi Đảng Cộng sản Trung Quốc bỏ qua đấu tranh, quên mất rằng không có Liên Xô tài trợ thì Quốc dân Đảng sẽ không thể tiêu diệt quân Việt Bắc dân. Dù sao sau đó là Đảng Cộng sản Trung Quốc thống nhất nội địa Trung Quốc, cũng có xuất hiện một điều khác biệt, tức là họ có một chân lý là do Mao Zedong một người đại diện, tức là tư tưởng Mao Zedong, cũng có làm theo chân lý này, phát động tại cách mạng văn hóa, tức là dự kiến tư tưởng Mao Zedong, quần chúng phát động cách mạng lật đổ sự kiểm soát của tổ chức đảng. Sau đó Mao Zedong qua đây, Đảng Cộng sản Trung Quốc xác định Mao Zedong có phạm sai lầm. Người Trung Quốc thì ít nói chân lý nữa, mà là nói thực tiễn là tiêu chí duy nhất để kiểm nghiệm chân lý. Trải qua 30 năm cải cách kinh tế, bây giờ lại có xuất hiện tư tưởng Tập Cận Bình. Người Trung Quốc không nói tư tưởng Tập Cận Bình là chân lý, chỉ là nói tư tưởng Tập Cận Bình là chân lý quan,
hay lực lượng chân lý. Nói chung chân lý là do Tập Cận Bình một người đại diện. Bây giờ người Trung Quốc cũng là đòi hỏi nước Mỹ bỏ qua Đài Loan. Họ cũng quên mất rằng nếu không có nước Mỹ cho phép họ gia nhập WTO thì họ sẽ không kiếm được nhiều tiền đủ cho thanh trừng những thổ hoàng đế của địa phương. Mình tóm lại đoạn lịch sử ở trên thực sự cảm thấy chán nản. Cứ lặp đi lặp lại. Cứ muốn hy vọng rằng trên thế giới này có chân lý, có một chính quyền đại diện chân lý, có một lãnh tụ đại diện chân lý. Tôi là một tư duy thời Trung Quốc lạc hậu 1.000 năm. Hy vọng mình đã trình bày rõ ràng cho các bạn thấy rồi. Nếu có ai hỏi rằng tại sao Trung Quốc luôn luôn thống nhất? Thật ra Trung Quốc có nhiều khi không thống nhất. Có thống nhất là vì có tài nguyên ngoại bộ đầu vào. Không có tài nguyên ngoại bộ thì người Trung Quốc sẽ không đủ theo là thống nhất bản thân họ. Tại vì càng hán hóa thì có nghĩa là tổ chức cộng đồng nhỏ càng bị phá hoại, càng không biết chăm sóc với nhau, cũng là càng dễ bị theo là ngoại bộ chính phủ. Cho nên thay vào đó nên hỏi rằng tại sao luôn luôn có thế là ngoại bộ muốn thống nhất Trung Quốc? Tại vì họ dễ bị chính phủ. Nếu có ai hỏi rằng trong nội bộ Trung Quốc có gì khác biệt? Đầu tiên là có một số khu vực có bị cơ chế hành chính triệt để cách thức hóa, đặc trưng là nối điện quang thoại, chủ yếu là phân bố ở phương Bắc và những thành phố có nhiều cơ quan nhà nước ở khu vực dân tộc thiểu số. Thứ hai là những khu vực nối phân ngôn, họ vẫn gìn giữ cộng đồng nhỏ, nhưng bây giờ cũng đã khó nói có gìn giữ hoàn hảo hay không. Thứ ba là những khu vực nối ngôn ngữ mà không thể biểu đạt bằng chữ Hán, họ có gìn giữ cộng đồng nhỏ của họ nhiều nhất, nhưng không chắc có y chang với ngày xưa không. Nếu có ai hỏi rằng cốt lõi của văn minh Trung Hoa là gì? Nếu là ngày xưa thì là sĩ phu phục vụ thiên tử, cảm hóa đạo đức của người dân. Bây giờ không có thiên tử rồi, cũng không có sĩ phu rồi. Nếu bạn muốn kiên trì có một văn minh Trung Hoa tồn tại, nếu bạn không thấy mỗi ngày đều có tư cách tự lý giải một văn minh Trung Hoa mà bị tâm tạo, mà thấy văn minh Trung Hoa phải có một chính quyền đại diện, thế đó có thể là Đài Loan, nhưng Đài Loan sẽ không thể thống nhất Trung Quốc, hay có thể là Đảng Cộng sản Trung Quốc, họ có thể thống nhất Trung Quốc, họ thấy Tập Cận Bình đại diện chân lý. Tôi không thể Tập Cận Bình có văn hóa cao hơn tôi và có thể cảm hóa đạo đức tôi hay khai sáng dân trí tôi. Tôi là thấy văn minh Trung Hoa đã không tồn tại nữa. Tuy nhiên bạn hoàn toàn có tự do lựa chọn bị cảm hóa và bị khai sáng bởi Tập Cận Bình. Nếu có ai hỏi rằng bây giờ người Trung Quốc nói Tập Cận Bình đại diện chân lý chỉ là tạm thời thôi, tại vì Tập Cận Bình không phải là người bất tử. Thế trong tương lai có ai có thể đại diện văn minh Trung Hoa? Nếu Tập Cận Bình không có chỉ định ngày kế thừa thì tất nhiên là Đảng Cộng sản Trung Quốc sẽ tiếp tục nói họ đại diện văn minh Trung Hoa một cách tập thể. Nếu có chỉ định ngày kế thừa thì sẽ nói là do ngày đó đại diện. Nếu có ai hỏi rằng tôi không muốn Đảng Cộng sản Trung Quốc đại diện văn minh Trung Hoa, cũng có ai nào không? Thế phải chờ để Đảng Cộng sản Trung Quốc giải tán. Theo tục lệ, người Trung Quốc phải nhờ tài nguyên ngoại bộ mới có thể thống nhất lại Trung Quốc. Trong tương lai nếu có thế lực ngoại bộ muốn thống trị Trung Quốc, mình thấy có hai khả năng. Một là Pháp Luân Công, hay là nhà nước Hồi giáo. Nhà nước Hồi giáo có khả năng cao hơn tại vì họ có phương tiện bảo lợi mạnh hơn. Nếu có ai hỏi rằng ok, không cần nói văn minh Trung Hoa nữa, có ai có thể đại diện văn minh phương Đông? Có nhiều, có thể là chuyên gia luật pháp Hồi giáo của các nước đại diện Hồi giáo, hay là do tầng lớp Bà La Môn của Ấn Độ đại diện Ấn Độ giáo, nhà vua Thái Lan đại diện Phật giáo, thiên hoàng của Nhật Bản đại diện Thượng đạo, thầy tu Phật giáo của các nước, đạo sĩ của các nước. Nếu có ai hỏi rằng thì không có ai đại diện văn minh Nho giáo hay là sao? Thật ra nếu Đảng Cộng sản Trung Quốc không tồn tại nữa thì cũng không có ai sẽ quan tâm Việt Nam hay Bắc Triều Tiên nói mình đại diện văn minh Trung Hoa. Bây giờ Kim Jong Un cũng là nói mình đại diện chân lý vũ trụ. Nếu trong tương lai con gái của Kim Jong Un kế thừa bố thì văn minh Trung Hoa sẽ có một nữ tính đầu tiên đại diện chân lý vũ trụ. Sao vô ta thiên?